Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ chồng son. Trước đó anh đã đi cầm cái cà vẹt xe với chứng minh nhân dân của anh á, để lấy 200.000 đó dắt em đi ăn. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ chồng son hân hạnh nhận được sự đồng hành cùng với nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Và hôm nay không biết là cặp vợ chồng đầu tiên sẽ mang điều gì đến cho chương trình Vợ chồng son trong tuần này. Mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ cặp vợ chồng đầu tiên. Xin chào hai em. Dạ. Em là người Việt Nam à? Dạ. Người Việt Nam. Ta nhìn em, anh tưởng là em là cô dâu người nước ngoài. Em là người Việt Nam. Người Việt Nam. Chào em, mời hai em giới thiệu về mình. Em tên là Nguyễn Văn Hoàng Anh, năm nay em 23 tuổi. Hiện tại em đang kinh doanh gỗ, làm việc và sinh sống tại Hồ Chí Minh. Rồi em Dạ em là Trương Cao Kỳ Duyên. Em năm nay 22 tuổi. Em là nhân viên văn phòng. Em làm ở công ty giải pháp cảnh quan. Hai em là lấy nhau được bao lâu rồi? Dạ hai em lấy nhau được 2 năm hơn rồi. 2 năm vậy hơn là rồi lấy hả? chồng Dạ. sớm Tức quá. là 19 tuổi mấy đã lấy nhau rồi đúng không? Em đúng 20 là em lấy chồng. Tình yêu của các bạn bắt đầu từ lúc nào? Thì lúc đầu á tụi em đi chơi chung với nhau á, lần đầu tiên gặp nhau em cũng không có ấn tượng gì về anh này nhiều lắm. Em cũng giống như là bạn của bạn mình thôi, thì là bình thường thôi. Ảnh cứ mời em ăn rồi mời em dùng cái này cái kia nhiều á. Thì em nghĩ là trời, cái anh này đã thấy mình mập rồi còn bắt mình ăn nhiều nữa. Xong ngày đi chơi đó thì ảnh về á, ảnh đi hỏi cái bạn mà rất là thân với em. Bạn đó mới nói là Facebook của em. Thì ảnh mới comment inbox cho em. Lúc đầu em nghĩ, tại vì lúc đó em nhiều người theo đuổi lắm, em cũng không có để ý nhiều tới anh này, em cũng là rất là bình thường. Thì anh này ảnh mới nhắn tin có nhớ tôi không? Hôm bữa tôi đi chơi chung với bạn nè, tôi mời bạn ăn nè. Thì em mới vô Facebook ảnh. Em nói nhớ rồi, nhớ cái chú này rồi. Trời ơi, cái chú Thì này. em kêu bạn này là cái chú. Thì bạn này nghĩ là chắc là em chê bạn già, nhưng mà thật chất em kêu là tại em kêu bằng chú em. Dạ, chỉ là chú em thôi. Của mình nó nhỏ tuổi hơn mình đúng không? Dạ. Thế còn em thì sao? Em ấn tượng gì về cô gái này? Nhìn vô là có ấn tượng mạnh nè. Nó không giống như mấy người con gái khác. Ấn tượng nhất là cái điểm nào? Thì lúc vợ em cười lên rất là xinh. Có mũm mĩm không? Dạ mũm mĩm thì đó giờ mũm mĩm đó giờ luôn. Bao lâu thì các bạn mới bắt đầu tiến tới tình yêu với nhau? Tại vì em ngày nào em cũng muốn đi ra đường hết á. Thì em đi học về là em muốn đi chơi, mà em lại rất là làm biếng chạy xe. Thì em mới kêu là chú ơi, chú qua chở con đi lấy cái này đi. Chú ơi, chú chở con đi lấy cái kia đi. Cái hôm đó ảnh qua chở em đi là ảnh đi đá banh, bận nguyên bộ đồ đá banh luôn. Trước đó ảnh nhắn tin cho em á là em ơi, anh đi xe quay á, em có dám ngồi lên không? Cái em mới nói bây giờ mà chú đi xe đạp á thì em cũng ngồi lên nữa. Tại vì em không có, cái lúc mà nhắn tin là ảnh rất là quan tâm em, là ăn, ngủ hay là bất cứ cái gì ảnh đều nhắn tin cho em hết. Cho nên là lúc mà nhắn tin là em đã có cảm tình với anh này rồi. Cho nên là em cứ kêu ảnh qua chở em đi chơi. Thì đá banh xong á, ảnh mới hỏi là em ơi, em có muốn ăn cái gì không? Cái em mới đòi đi ăn gà nướng. Nó cũng hơi mắc tiền á. Mà em thì lại sợ anh này không có tiền, em không có dám ăn. Em ăn nhín, em ăn không vừa, chưa đủ sức em nữa. Em mới nói thôi em không ăn nữa. Thì tính ra là nó 130. Thì lúc đó anh có 200.000. Là tại vì anh đã cầm, trước đó anh đã đi cầm cái cà vẹt xe với chứng minh nhân dân của anh á, để lấy 200.000 đó dắt em đi ăn. Mà về sau này á em mới biết cái chuyện đó. Vậy đó hả? Dạ. Ủa lúc đó là em làm cái gì? Dạ lúc đó là em đi làm công. Rồi sau này mới biết được cái 200.000 là ảnh cầm cố cái chứng minh nhân dân của mình. Thấy xúc động đúng không? Dạ. Mấy lần về sau là em dành trả hết. Em biết rồi em dành trả. Em là rất là thẳng thắn. Thí dụ mà em thích ai em sẽ nói là em thích bạn đó không thích em cũng được, nhưng mà em vẫn sẽ nói cho bạn đó biết. Thì ảnh không có nói với em là anh thích em hay như thế nào, để nó có một cái gì đó chính thức. Ảnh không nói. Cái hôm đó em đi chơi xong về em bực quá, em mới nhắn tin cho ảnh, bây giờ á bạn có thích tôi không? Bạn có thì bạn nói có, chứ không á thì bạn nói không, để tôi biết tôi thích người khác. Rồi lúc đó em trả lời sao? Lúc đó là em chưa có trả lời. Tại lúc đó em hồi hộp quá.
Tim đập mạnh lắm, không biết trả lời sao nữa. Suy nghĩ khoảng 15 phút sau mới dám trả lời. Trời ơi, có 15 Trả phút lời- thôi à. trả lời Trả lời sao? sao? Trả lời chỉ có một từ là có à. Có. Trời ơi, 15 phút đồng hồ mà ông nói được cái chữ có. Có thôi đó. Lúc đó em trả lời lại không Kỳ Duyên? Cái em mới nói là vậy lấy ngày hôm nay là ngày kỷ niệm của mình luôn nha. Thì Wow. anh Rồi các bạn quen nhau bao lâu thì cưới nhau? tụi em quen nhau đúng 1 năm. Là cái lúc mà em có em bé là vào sinh nhật của anh. Em vẫn chưa biết là em có em bé. Lúc đó là em đi thực tập thì em té cầu thang. Em về em đau bụng hoài à. Cái em mới nói anh ơi em đau bụng kỳ lắm. Thôi bây giờ anh đi mua que thử thai coi là em có bầu hay là như thế nào, tại em cũng trễ. Thì anh đi mua que thử thai cho em luôn. Mà mấy cái mà vật dụng con gái á là anh đi mua cho em luôn. Cái em nghĩ là trời ơi đó giờ đâu ai mà dám đi mua mấy cái chuyện đó đâu. Mà anh Vân đi bình thường. Mua nhưng mà về thử thai thì là... Dạ có Biết em đúng bé. không? Là có anh ở đó luôn. Ủa lúc đó là các em đã đám cưới chưa? Dạ chưa. Em mới nói là trời anh ơi, mẹ em và chị em biết em có em bé là chị em với mẹ em sẽ đánh em chết, đuổi em ra khỏi nhà luôn. Thì anh mới nói là em cứ đi lên lầu nói với mẹ là em có em bé. Nếu như mẹ và chị không cho em lấy anh dắt em đi luôn. Em còn tâm lý của em lúc đó như thế nào? Tâm lý em đó thì vừa vui mà cũng vừa sợ nữa. Nhưng mà mẹ biết anh này đúng không? Dạ. Mẹ có thích ảnh không? Dạ tại anh này ốm quá. Sớm em ai cũng nói là nhìn anh như xì ke vậy đó. Anh công an khu phố á mới hỏi dượng rể của em á, ủa ông ơi cái hẻm của ông có cái thằng nào xì ke mới dọn về ở hả? Trời ơi. Thì ông dượng em mới nói là trời thằng đó thằng rể của tôi á. Nhưng mà sau đó thì tụi em có tổ chức đám cưới không? Dạ có. Rồi tiền ở đâu mà tổ chức? Lúc đó em mượn ở gia đình. Mượn gia đình em hả? Dạ em mượn trước gia đình, xong rồi đám cưới xong là em trả lại hết. Đám cưới lời hay lỗ? Dạ lỗ. Lỗ hả? lỗ thì sao trả được? Lỗ là Em lỗ bán hết tiền. vàng luôn. Lúc đó em rất là đau lòng. Cái em thiếu là 15 triệu. Giống như là em muốn trả trước luôn. Thì em mới nói với chị em là chị ơi bây giờ em thiếu 15 triệu. Chị mới nói là thôi về đi chị cho em mượn 15 triệu. Rồi sau khi cưới nhau, cho anh hỏi nghe, người đàn ông này nãy có nhiều tật xấu không? Dạ không. Với em là em thấy anh hoàn hảo luôn á. Có lẽ là không có một cái tật gì xấu hay sao? Ảnh chỉ có là hơi tinh người thôi. Còn ngoài ra là như chăm con, kiếm tiền, chăm vợ là anh làm rất là tốt. Không, tính người là như thế nào? Tinh người lắm Ít ra, anh. là đúng rồi. Là mượn tiền giùm, đi cá độ giùm. Cái gì? Toàn là giùm không mà anh. Cá độ giùm nữa hả? Dạ, đi làm giùm người ta không à. À. Tại vì anh đi làm về bao nhiêu tiền á Cá độ là anh sẽ giùm. nói là em ơi hôm nay anh làm được nhiêu tiền nè là đưa cho em. Xong rồi cái ở trong công ty em á thì mấy anh cũng chơi mùa World Cup á. Cái anh này anh mới nói trời để tôi đánh giùm cho. Tài lanh đó. Dạ đấy. Cái mấy ông kia mới đi mét lại với em là trời chồng mày nó rảnh ghê, nó lo chuyện này kia. Cái em mới thấy vậy em giận. Em mới nói là em không có thích cái chuyện mà lo chuyện bao đồng, em không có thích. Xong rồi em mới giận anh quá, em ôm con em đi Đà Lạt. Em đi Đà Lạt chơi 4 ngày. Mà đó giờ em không có chăm con giỏi, toàn là anh chăm không mà. Mới có ngày đầu tiên em gọi điện cho anh ơi lên cứu em chịu hết nổi. Rồi bây giờ tới em đó, bà xã em có tật xấu gì không nè? Dạ em ấy thì chỉ có tật xấu là không chăm con thôi. Với lại làm biếng lắm, vợ em làm biếng lắm. Mê ngủ nữa. Sáng sớm là con em đi học á là bà ngoại sửa soạn hết. Rồi em xuống là sửa soạn rồi chở con đi thôi. Nhưng mà kêu vợ em 5 lần mới được, chúng chưa dậy nữa. Vợ em là siêu mê game luôn. Mê game trên điện thoại á anh. Về là con về chưa tới thấy con là cầm điện thoại chơi game rồi. Xong rồi tới lúc bà ngoại làm cơm xong rồi xuống ăn. Ăn xong lên chơi nữa. Nhiều khi có cái nào mà mê game quá bị cuốn theo game mà quên luôn cái vụ kia không? Dạ không. Anh thường là ngủ trước em không à. À. Còn ngày nào mà hai vợ chồng em mà chuẩn bị á là em đem con đi gửi bà ngoại. Thì anh mới kêu á là thôi em đi tắm đi. Em đi tắm chuẩn bị anh ở trên đây đợi em. Thì lúc mà anh nằm ở trên đây đợi em á thì không biết anh thèm đồ ăn quá, anh chạy ra mua đồ ăn. Cái nó thôi vậy anh đi mua đồ ăn đi. Tại vì em nghĩ là cho ông ăn lấy sức. Xong rồi em mới tắm xong lên sức kem đồ sạch sẽ thơm tho cái ngủ quên luôn. Sao câu chuyện gì đâu nó trất quớt vậy trời. Xong rồi anh về thấy
thấy em ngủ quên rồi, cái anh mới thấy tội nghiệp quá cho ngủ luôn. Nhưng mà cái xác suất vậy nó nhiều không? Dạ có, em hay chăm cho bé nó ngủ. Thì anh mới nói là em tối nay là mình làm một trận linh đình nha em. Em mới nghĩ là cũng được thôi, tại vì lâu quá vợ chồng mình không có đụng vô nhau. Xong cái em mới cho em bé ngủ. Cho em bé ngủ xong quay qua anh ngủ luôn. Trời ơi, Em bị hoài thôi luôn. vậy mai mốt mình đừng có nói trước đúng không em? Không nói trước là anh vô anh ngủ liền. Anh dễ ngủ lắm. Rồi bây giờ em mong muốn người đàn ông này thay đổi điều gì? Em chỉ mong chồng em bớt lo chuyện bao đồng lại thôi. Còn ngoài ra tất cả mọi thứ thì em thấy quá là ok này. Còn em sao? Vợ của em là chỉ bớt ngủ nướng lại, với lại chăm con nhiều chút. Tại vì em chăm con mạnh lắm. Nói nghe nè, hai đứa chị không có nghĩ là hai đứa còn nhỏ vậy mà cái suy nghĩ của tụi em rất là chín chắn á. Dạ. Thực sự nhất là bạn vợ á. Tại bạn vợ bạn yêu em một cách gọi là không có điều kiện luôn á, giống như là yêu bằng cả trái tim đúng không? Dạ. Hiện giờ hai đứa quá hạnh phúc rồi, quá dễ thương bây giờ rồi. phải xin chúc cho hai vợ chồng em cứ mãi như thế này, cứ mãi yêu nhau và cùng cầm tay nhau đi đến hết cuộc đời này nha. Dạ em cảm ơn anh. Rồi Em cảm ơn chị. hai đứa nha. Dạ. Cưới thì cưới đi cho khỏi làm phiền tôi nữa. Không có yêu gì hết, không có nghĩ được là cưới là để cưới chồng là để làm gì nữa. Chút nữa chúng ta sẽ gặp lại cặp vợ chồng trẻ rất là dễ thương này ha. Còn bây giờ mời quý vị chúng ta dành thêm một tràng pháo tay để cùng đón chào cặp vợ chồng thứ hai. Mời hai bạn giới thiệu về mình. Em chào anh Quốc Thuận, em chào chị Hồng Vân. Em tên là Nguyễn Thị Thanh Thùy. Em 27 tuổi, em đang ở quận 12. Em làm công việc gì Thùy? Dạ, em làm bên công việc phát triển thị trường á anh. Em tên là Xuân Thịnh, quê của em là ở Bình Định. Em hiện giờ là 34 tuổi, kinh doanh tự do về lĩnh vực điện. Nhìn cái chân mày ấn tượng quá luôn. Cái tướng là tướng vị nhân á, đó là làm tướng hay làm quan gì đâu kiếp trước hay sao á. Cái này dữ mà nghe. Hai bạn là gặp gỡ như thế nào và yêu nhau ra sao? Thì hồi đó là em đi thực tập, bạn em mới giới thiệu là anh này có bên công ty cho làm. Chạy từ quận 12 chạy xuống Thủ Đức, chạy một hồi thấy tới Gò Vấp. Ông này đứng chờ nguyên 1 tiếng rưỡi, ra mặt quạo quá trời luôn. Cái mặt ống nghiêm nhưng nhưng mà gặp một người đẹp như vậy mà vẫn quạo hả? Em cứ nghĩ là nhờ công việc mà đi trễ mà đợi mà tôi chắc phải hơn 2 tiếng đồng hồ á. Nhưng mà xong rồi thì em cũng vẫn giới thiệu cho công ty đi thực tập thôi. Thời gian sau là em mới nhắn tin em hỏi. Em kêu thực tập công ty sao rồi, làm được có tốt không? Thực tập thì chỉ đi tới có mặt thôi chứ không có biết làm cái gì hết. Thì em mới nói thôi có gì anh cho mượn bài của anh này. Nhưng mà lúc đó là em đã có bạn gái chưa? Dạ chưa anh. Thế còn Thùy? Dạ em có rồi anh. Mình cứ nghĩ coi ảnh như anh trai á. Đến khi nào thì tình yêu của các bạn mới phát triển? Tết năm đó là ảnh xin ra nhà em chơi, thì em cứ nghĩ là mình xem như ảnh như anh thôi, thì ra mình chơi để biết nhà, nhưng mà là cảm ơn anh rồi dẫn đi tới chỗ nọ chỗ kia của quê hương của mình. Ngày đó thì bạn trai em cũng vô chơi luôn. Thì mẹ mới kêu con làm như vậy là không được. Em mới kêu có đâu thì con thương kia, còn cái này thì coi như bạn bè thôi chứ có gì đâu má. Hai người đó đi về rồi á thì mẹ mới đi kia xem tuổi. Thì mẹ mới nói con không có hợp tuổi với bạn kia mà con hợp với anh này hơn. Lúc đó tóc tai không có gì không? Dạ không, hồi đó có tóc anh. Quê em là ở đâu? Em Quảng Ngãi. Thứ nhất em đi chơi là để biết quê, và thứ hai là để em biết thử cái tình cảm gia đình như thế nào. Nếu như được thì em quen luôn. Sau đó thì bạn trai cũ của em á là em giải quyết như thế nào? Hồi đó bạn ghen dữ lắm, cứ kêu trời chắc là giờ thương ông này hay sao. Em kêu trời ơi nghĩ sao mà thương ông đó. Rồi vừa xấu vừa lùn mà vừa già nữa mà rất là bởi vì tình cảm mình không có dành cho người này. Thì sau một thời gian á là mẹ ngăn cản rồi thì em mới dứt người kia, mà người kia liên tục là nhắn tin điện thoại là kiểu níu kéo lại á, không có hiểu, cứ nghĩ là em bắt cá hai tay một là bắt cá hai người một lần. Cho nên là cứ liên tục níu kéo. Thì trong khi đó ông này kêu thôi cưới, em kêu thôi cưới thì cưới đi cho khỏi làm phiền tôi nữa. Không có yêu gì hết, không có nghĩ được là cưới là để cưới chồng là để làm gì nữa. Vậy đó hả? Dạ. Rồi bây giờ yêu chưa nè? Dạ giờ thì yêu rồi. Yêu lúc nào? Bắt đầu yêu từ lúc nào nè? Sau khi mà đám hỏi xong á thì thì bắt đầu giờ đó là giờ mình kêu thôi giờ là của mình rồi, thì bắt đầu mở lòng mình ra để đón nhận. Mà nó yêu thương nhất á là bắt đầu từ cưới về rồi là ảnh chăm sóc em rất là nhiều, rất là kỹ, nói chung là thương hơn bản thân của ảnh á, mình cảm nhận vậy đó.
Vậy hả? Dạ. là lúc đó mình yêu luôn. Dạ. Cái ngày mà vợ chồng em cưới xong rồi thì em có bầu liền. Thời gian đầu á, thì em bị sốt liên tục. Ảnh đi kiếm lá cho em xong. Nói chung là chăm sóc rất là kỹ. Cái lúc mà em đi làm, thời gian làm là 6 giờ sáng là vô làm rồi. Thì 4 giờ sáng là anh đã dậy, anh chuẩn bị đồ ăn sáng, nấu thêm để cho trưa em đem tới công ty em ăn nữa. Chiều đi làm là tranh thủ chạy về sớm để đón em. Phải là về là em ngủ em làm gì đó, ảnh vẫn đi chợ búa cơm nước làm hết luôn cho em luôn. Trời ơi, thương gì đó hả? Ồ, còn chồng thì lúc nào là em bắt đầu yêu vợ em? Lúc mà Tại vì khi đó là em vẫn nghe được cái thông tin là bạn trai cũ của vợ em là mẹ vợ không cho ven nữa rồi. Lợi dụng cái lúc Cơ này, hội nè, cơ cơ hội hội. lúc này là mình mới đá được. À. Là em quyết định là em sẽ cưới vợ em, là em quyết định em quen. Bao lâu thì tụi em mới cưới nhau? Từ lúc đám hỏi cho đến lúc đám cưới? Đám hỏi, cách đám cưới là 6 tháng. Từ lúc đám hỏi đến lúc đám cưới thì có trơn tru không? Trước đám cưới khoảng 1 tháng á, hôm nay là mê đá banh lắm, lúc nào cũng đi đá banh á. Em nói là đi qua để chuẩn bị cho đám mình á, từ từ đã đi đá banh xong về rồi tính tiếp. Bữa đó em nóng quá, điện thoại không được, em nóng quá, em mới đồ trong lễ đám hỏi á, em trả hết luôn. Lúc đó Thịnh làm cái gì để mà mới hàn gắn lại? Em trả xong ông hắt luôn xuống đất, ông bỏ ông đi về luôn. Về xong rồi còn tắt điện thoại luôn, không nghe, không điện thoại cũng không được, nhắn tin không được, nó nóng nữa. Rồi vậy cuối cùng ai là người làm quà? Ai Dạ. là người năn nỉ? Dạ ba mẹ. Nói chung là người đàn ông này thương thì cũng thương dữ lắm, nhưng mà vẫn là quả đúng quyết không? chứ đâu có mềm yếu đâu, đúng không? Từ lúc yêu nhau cho đến lúc cưới nhau á, là giữ như là giữ cho nhau cho đến phút chót luôn, đúng không? Dạ. Vậy thì cái đêm động phòng á nó vui không? Thích hỏi cái đó à? Dạ. Ngộ vậy, tôi hỏi cái đó. Tự nhiên cái không khí nó đang rân rân kia, tôi hỏi tôi cho nó cái nó trầm xuống liền. Dạ, nói chung là đêm tân hôn cũng vui, nhưng mà cái phòng nó sát phòng khách quá. Phòng sát phòng khách thì có gì đâu. Có ba em ngủ ở đó nữa. Ngay cái giường em tới tấm vách tới ghế là ba ngồi ngay cái ghế đó coi tivi, mình nằm mà chờ hoài. Ba Ông không ngủ. cứ ba không ngủ. Mình đó thì về làm dâu bữa đầu thì mình sợ. Nhưng mà rồi xong bữa đó có thành công không? Dạ chắc là thất bại. Thất bại. Các cặp vợ chồng nó thường là đêm tân hôn hầu như là thất bại hết, chứ không phải là cặp của em không đâu. Rồi sau khi cưới nhau về thì cuộc sống của các bạn có trải qua những cái biến cố gì không? Dạ có anh. Khi mà vợ chồng em mà ra lập nghiệp á thì cũng có kinh doanh riêng, làm ăn là cũng bị thất bại. Thất bại mà bao nhiêu áp lực á thì dồn lên. Thì về lúc đó ảnh vô tâm lắm. Nhưng mà ảnh không có chia sẻ được với em. Thì cái lúc đó là em rất là buồn mà quẳng mà không biết nói chuyện với ai hết. Ngay cả ba mẹ mình á thì nghĩ thôi giờ ba mẹ già quá rồi. Bây giờ mình nói á, thì là ba mẹ buồn rồi, có chuyện gì ba mẹ đổ bệnh nữa. Thời gian đó thì em rất là bị stress. Dạ. Phần thì con nhỏ, phần thì chồng không hiểu, phần gia đình chồng không hiểu. Tất cả đều không hiểu em hết. Mình cứ nghĩ là cuộc sống mình là như Bế là tắc à? đúng rồi, không có cái đường nào, không biết chia sẻ tâm sự gì với ai hết, dạng như trầm cảm luôn, không nói chuyện, dạng im liên Lúc đó tục. là em vừa mới sinh em bé à? Giờ em sinh khoảng được 6 tháng. Công việc em biết lúc đó em vẫn bị áp lực nhé, nhưng mà cái áp lực của em thì em tự giải quyết, chứ em ít có nói cho vợ biết. Nên là vợ em cứ nghĩ là tại sao không đi chia sẻ. Em tự cố gắng em xoay sở cho nó qua những cái khó khăn thôi. Đến bao lâu thì mới vượt qua được hết tất cả những cái khó khăn đó? Dạ cũng phải hơn 1 năm anh. Có nghĩa là trong cái kinh doanh á, là em có hùng hạp với người ta đúng không? Mình sang lại cửa hàng á, nhưng mà cửa hàng là bên gia đình chồng luôn. Là Hồi có đó như là bị hiểu lầm gì đúng Dạ. không? Dạ. đúng rồi, em bị bên gia đình chồng hiểu lầm rất là nhiều. Nhưng mà bây giờ thì đã giải tỏa được hết chưa? Giờ bây giờ thì xong hết rồi. Nhất là bên chồng á. Dạ. Bên của Thịnh đã hiểu được hiểu được cái khó khăn của em không? Sau 1 năm á, là bắt đầu em thấy tình cảnh nó buồn quá, xong em chịu không nổi nữa thì em không có ở Bình Thuận nữa. Em ôm hai mẹ con vô trong này, em lập nghiệp trong này, còn một mình chồng ở ngoài đó. Ông còn nhắn tin cho em là bây giờ em đã quyết định đi rồi thì chúng mình ly dị đi để cho em có một tương lai sáng lạng hơn. Ba chồng em hình bảo em là có sướng có vui gì thì cũng có vợ có chồng, có chuyện gì thì vợ chồng cùng gánh vác. Thì em có nói lại với ba là ba ơi, cái này con đi không phải là con bỏ chồng con mà con đi, nhưng mà vì ở ngoài đó điều kiện mình làm ăn không có được thì mình đi vô trong này để mình gầy dựng. Con không có bao giờ con có ý nghĩ là con bỏ chồng con hết. Rồi ba cũng khuyên chồng. Thời gian sau là ba liên tục điện thoại động viên. Và bao lâu thì Thịnh mới vô? Hết năm đó em mới vô. Cái thời gian mà vợ em đi mà gần 1 năm xa cách nhau như vậy á, thì trong lòng em á, em nghĩ sao? Em có tin vợ em là như nãy giờ vợ em nói không? Vợ em thì em vẫn tin điều đó chị. Và bản thân của em ở ngoài đó em vẫn bình thường chung thủy với vợ em thôi. Em chỉ lo công việc thôi.
Thời gian rảnh thì em sắp xếp em chạy vào Sài Gòn để em gặp vợ gặp con em. Đó là em vẫn vững vàng trong cái niềm tin với Dạ, vợ chứ không dạ. có bị Tâm lý của em rất là vững. Cứ thứ bảy là anh vô, chủ nhật chiều tối chủ nhật là về. Đó thì cứ 7 nhật cái buổi tối chưa, buổi tối thứ bảy hai vợ chồng tranh thủ gặp nhau có vui không? Ngoài đó là vô trong này là khoảng 3-4 giờ sáng á, thì giờ đó thì buổi sáng là hoạt động thôi, trong giờ sáng thôi. Hoạt động xế. Rồi bây giờ coi như những cái chuyện buồn, những cái chuyện khó khăn nhất cũng đã vượt qua rồi. Dạ. Rồi, bây giờ các bạn là lấy nhau được mấy năm? 5 năm nè. 5 năm. năm. Có những cái tật xấu gì mà từ lúc mà cưới nhau cho tới bây giờ là ảnh lộ ra mà anh không có thay đổi được hay không? Cái tật xấu nhất của chồng em á chỉ là vô tâm. Chuyện vui hay chuyện buồn gì em về em chia sẻ với ảnh, y như là chia sẻ với một cái ghế, làm thinh không nói đi nói lại gì hết trơn. Đừng có ví von giống như cái ghế mà nói chia sẻ giống như chia sẻ với trái banh. Đó anh trước kia mê đá banh lắm. mê đá banh, ông nào không mê? Em đâu mê đâu, em mê banh đũa chẳng hạn. Chỉ có cái tật vô tâm dạ, là chỉ vô tâm thôi, không chấp còn- nhận được. Dạ, còn lại nói chung là tuyệt vời. Cái lúc mà em phát hiện em có bầu em về em báo với ổng thì ổng sao? Ổng có nhảy lên không? Không có tỏ thái độ gì đâu. Ông điện thoại gì, alo ba hả, vợ con có bầu rồi, điện tất cả ba mẹ hai bên là biết, là ông điện thoại là biết ông mừng thôi, chứ còn ông không có tỏ thái độ. Không có thể hiện. Dạ. Đó. Đến bây giờ 5 năm trời chưa bao giờ em ơi anh yêu em hay gì hết trơn, chưa bao giờ thổ lộ với vợ luôn. Rồi lúc mà hai chồng ấy gì đó, ông có thể hiện gì không? Hay ông chị vô tâm luôn. Ông cũng bình thản vậy đó. Nói chung cái đó thì nó có tín hiệu trước. Hai vợ chồng em mà tối mà ngủ á, người quay góc này người quay góc kia, ngày nào mà ổng tới mà là hiểu cái đó bật đèn xanh. Còn Thịnh, cô ấy có tật xấu gì không? Ngủ, ham ngủ thôi. Ham ngủ với mê chơi game. Mê ngủ, mê chơi game, còn gì nữa không? Dạ, nó chỉ có nhiêu đó thôi. Em có muốn anh ấy thay đổi điều gì không? Thì em chỉ mong muốn là quan tâm em một chút. Nhiều khi mà thấy em có biểu hiện gì là lạ thì giả bộ quan tâm em cái đi. Thấy thương Dạ. không? Rồi còn em mong muốn vợ thay đổi điều gì? Em chỉ mong vợ em là cái thời gian chơi game ấy, hoặc là điện thoại, lướt Facebook điện thoại nó bớt lại đi một tí thôi. Nói chung là hai vợ chồng cũng trải qua rất là nhiều biến cố rồi, cũng là khó khăn rồi. Và giờ hôm nay đến với chương trình Vợ Chồng Son thì bây giờ anh cũng có một cái điều mong muốn nữa. Đó chính là anh mong muốn được nghe em, thấy em nói những cái gì đó đặc biệt. Đó là những lời yêu thương với vợ mình, có được không? Trong chương trình ngày hôm nay. Dạ được. Vợ chồng em đến với chương trình Vợ Chồng Son là theo nguyện vọng của vợ em. Thời gian qua là từ khi yêu đến khi cưới là em là rất tiết kiệm lời nói, nhưng mà đối với em vợ em vẫn là số 1. Vợ con em và gia đình em là số 1. Em luôn luôn yêu thương vợ con em hết mình. Chị nói em nghe em đừng buồn. Có nghĩa là ông không nói ra miệng thôi, nhưng mà cái lòng của ổng á, nó tràn đầy cái tình cảm với vợ, với con. Đó, tuy nhiên thì chị thấy như vậy, cái nhu cầu chính đáng của một người phụ nữ là sao người ta cần một cái lời nói, một cái cử chỉ, một cái hành động. Tức là ngoài cái chuyện ngầm hiểu ra thì bây giờ người ta muốn hiểu trực diện luôn á. Giống như là em tiếc gì một cái câu là vợ ơi anh yêu em hay gì đó. Ví dụ bình thường em ngại nói thôi, ngay cái lúc đó em nói cũng được vậy. Đúng không? Dạ. Hai đứa đang nằm nghiêng quay lưng lại gì đó, Vẫn cái tự nhiên cái em quay qua em nói vợ anh yêu em quá à, thôi mình ấy cái đi vợ vậy đó, đúng không? Đó thì có thể là em tiếc gì cái câu nói để cho vợ em sung sướng. Hy vọng rằng là mỗi một ngày em sẽ đều nói những lời yêu thương với vợ mình. Thế đã làm những món quà tuyệt vời, phải không em? Dạ, em chỉ mong vậy thôi. Vợ anh yêu vợ quá. Thôi, chúc cho hai vợ chồng em như thế này ha. Dạ, cảm ơn. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có 4 phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm sâm nhung bổ thận Trung ương 3, trị chứng thận hư, thận yếu. Sâm nhung bổ thận Trung ương 3 là sự kết hợp của nhân sâm, cao ban long, nhung hươu và hơn 20 loại dược liệu khác. Và món quà thứ hai đó chính là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng của thương hiệu Akino. Tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Và món quà thứ ba đó chính là một bộ gối cao su Đồng Phú, được sản xuất từ 100% nguyên liệu cao su thiên nhiên do công ty cổ phần cao su kỹ thuật Đồng Phú, thành viên tập đoàn công nghiệp cao su Việt Nam sản xuất. Và món quà thứ tư đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo một cặp vé xem kịch tại sân khấu Trường Vân. Và bây giờ là phần kiểm tra hiểu ý. Mời các bạn đâu lưng lại nghe kỹ câu hỏi của tôi nha. Quay lưng lại nghe kỹ nha.
Chồng bạn dễ nổi giận khi nào? Trời ơi. Mời Thịnh, cặp vợ chồng Thịnh và Thùy chuẩn bị. Chồng bạn nổi giận nhất đó là khi nào? Mở ra. Vợ ngang bướng. Khi không được coi đá bóng. Trời đất ơi, rất quớt. Rồi, bên này khi nói hoài không nghe Khi hoặc hỏi là đang ngủ. Khi hỏi mà trả lời lâu. Như vậy là cũng trớt quất luôn. Với cái câu trả lời trên thì mời hai cô dâu bước lên một bước, nhìn nhau, cười nhẹ cái rồi quánh tù xì nha. Chuẩn bị quánh tù xì. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Rồi xong. Mời vợ chồng của Thịnh sẽ chọn đi. Một trong 4 màu sắc này, chọn thùng nào? Em thích màu đỏ. Màu đỏ. bên Bên đây. đây. Em chọn màu hồng. Màu hồng. Trời ơi, tôi bị mất mối nữa rồi. Rồi mời hai cặp vợ chồng chúng ta bước về cái thùng mà chúng ta đã chọn. Bây giờ Thuận và chị Hồng Vân sẽ mở ra trước nha, để xem bên trong chiếc thùng này là chứa cái gì trong đó nha. Mời quý vị khán giả chúng ta đếm nào. Wow. Mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị mở nào. 1, 2, 3. Chúc mừng cặp vợ chồng của hai em đã nhận được một phần quà, đó chính là một bộ gối cao su Đồng Phú. Và chúc mừng cặp vợ chồng của Thịnh đã may mắn nhận được, đó chính là một bộ sản phẩm Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Kính thưa quý vị, đến đây thì thời lượng phát sóng dành cho chương trình Vợ Chồng Son của tuần này đã hết. Chương trình Vợ Chồng Son hân hạnh nhận được sự đồng hành cùng với nhãn hàng Sâm Nhung Bổ Thận Trung ương 3 trị chứng thận hư, thận yếu. Từ nay ngoài phiên bản truyền hình, quý khán giả còn có thể theo dõi Vợ Chồng Son phiên bản radio trên tần số FM 99,9 MHz trên VOH vào lúc 9 giờ sáng thứ Tư hàng tuần. Và chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần. cười vậy nè. Xong cái đi luôn, là đi sẵn luôn đó, là chuyện gì tới thì nó cũng tới thôi. Em này thích những cái người mà biết hút thuốc, nhìn rất là cá tính. Cây nói tiếc quá, anh không biết hút thuốc. Đêm tân hôn á, là trước đó là em cũng suy nghĩ kiểu này về là chắc mệt lắm đây nè. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ trên kênh HTV7 với chương trình Vợ Chồng Son.